Và việc mà nâng một cái nền nhà từ một cái độ cao dưới mặt đường 1 mét lên cách mặt đường cao 2 mét thì nghĩa là phải nâng tới 3 mét so với lại mặt nền tự nhiên. Việc đó đòi hỏi cái việc thi công tương đối là phức tạp và tốn kém. Như anh vừa chia sẻ thì rõ ràng là khi mà anh tiếp nhận cái công trình này thì có quá nhiều những cái bất lợi đối với anh, đúng không? Nào là địa hình thì rộng nhưng mà lại nằm trên một cái địa hình là không thuận lợi, là đất bùn. Với thứ hai nữa là có khá nhiều những cái yêu cầu được đặt ra với anh. Như vậy thì chắc chắn là trong quá trình thi công sẽ có những cái điều mà nó phát sinh và nó có rất là nhiều những khó khăn. Vì vậy anh có thể chia sẻ một chút về những cái khó khăn đó và anh đã xử lý như thế nào? Dạ. Nói về công trình á, thì thật sự mà nói không có công trình nào mà không có sự cố. Cho dù là công trình nhỏ nhất cho tới công trình lớn nhất. Bởi vì sao? Bởi vì như Châu biết đó, mỗi người mỗi lĩnh vực. Ví dụ một kiến trúc sư họ có thể đọc bản vẽ rất là nhanh và hình dung ra vấn đề rất là lẹ. Nhưng mà chủ nhà thì không phải là trong ngành thiết kế, khả năng họ hiểu được bản vẽ thật ra chỉ trên các cơ sở là các bản vẽ phối cảnh thì cũng không thể hình dung được thực tế. Chỉ đến khi trong quá trình thi công thực tế thì bắt đầu chủ nhà mới bắt đầu dần dần hình dung ra được thì ra như vậy tức là như vậy. Và bắt đầu họ có những cái ý kiến muốn chỉnh sửa, điều chỉnh hoặc là có những cái vấn đề trục trặc ngoài công trình. Ví dụ như đặc biệt thường trong các công trình khó khăn nhất là phần nền móng. Thì như Châu biết đó, làm cái phần nền móng thì các anh em xây dựng hay có một cái câu nói vui, tức là ăn cơm trần gian mà nói chuyện âm phủ. Tức là không ai biết được rằng dưới đất nó có cái gì. Cho dù là mình đã khảo sát địa chất thì cũng chỉ nắm được cái địa chất gọi là địa chất chung, chứ còn từng cái vị trí khoan móng thì cũng không ai biết chắc là dưới nó có vấn đề gì không. Thì cũng may mắn là đối với lại công trình mình á, thì cái phần kết cấu là nó ổn thỏa hết. Tức là do là mình đã khoan khảo sát địa chất và kiểm tra rất là kỹ các vấn đề, cho nên nó không có sự cố gì. Tuy nhiên trong quá trình thi công thì nó có những cái vấn đề trục trặc và phải đòi hỏi phải điều chỉnh thiết kế do cái việc tương tác va chạm giữa các thầu phụ và thầu chính. Thì như Châu biết rồi đó, cái biệt thự mình rất là lớn và trong một công trình á, thì thường nó sẽ có thầu phụ và các thầu chính và các thầu phụ để mà phối hợp với nhau. Thì cái vấn đề mà Ân thấy ở đây là sự phối hợp nếu như mà không đồng nhất thì sẽ xảy ra cái vấn đề là nó đá qua đá lại. Ví dụ bên này làm rồi nhưng bên kia vào lại không biết là bên này đã làm hay chưa và cứ làm theo ý mình. Đôi khi cái sự liên kết đó mà thiếu chặt chẽ thì nó sẽ xảy ra cái vấn đề là xảy ra sự cố. Thì giống như bên mình thì do đặc thù là mình nền đất tự nhiên mình thấp hơn mặt đường 1 mét mà mình lại nâng cao lên tới 3 mét. Và như Châu thấy đó, cái hồ bơi của mình nó đây nằm ngang với mặt nền nhà. Nghĩa là mình đã nâng cái hồ bơi hỏng chân so với mặt đất là 3 mét. Đó là cái vấn đề. Và thật sự mà nói trong quá trình thi công thì cái vấn đề của hồ bơi là khá phức tạp. Bởi vì hồ bơi là như Châu thấy đó, nó là một cái khối nước, nó dao động. Thì thông thường người ta sẽ thiết kế hồ bơi nằm trên mặt đất cho nó chắc ăn. Bởi vì cho dù có dao động thế nào thì mặt đất tự nhiên nó rất là chắc. Còn của mình là mình lại nâng nó lên khỏi mặt đất tự nhiên là 3 mét. Và việc đó nó sẽ xảy ra cái việc là giống như một khối nước dao động trong cái môi trường không có bền vững. Chính vì vậy mà trong quá trình thi công nó đã xảy ra một số cái sự cố giống như là nó đụng chạm với các kết cấu chung của ngôi nhà. Thì cái việc đó rất may là mình cũng đã có các cái giải pháp phối hợp giữa các nhà thầu để mà giải quyết cái vấn đề. Nhưng mà đó là một cái kinh nghiệm rất là lớn trong cái chuyện mà phối hợp chặt chẽ giữa thầu chính và thầu phụ. Và các nhà thầu khi làm việc với nhau thì cần phải bàn bạc thảo luận, chứ không nên là cứ mạnh ai nấy làm việc của mình. Thì như vậy nó ảnh hưởng rất là nhiều tới cái quá trình chỉnh sửa, bởi vì nó gây tốn kém cho cả nhà thầu và cái phiền hà về mặt thoải mái đối với chủ nhà trong quá trình thi công. Và rõ ràng đây là một cái vấn đề mà Ngọc Châu nghĩ rằng là tất cả quý vị khán giả cũng rất là băn khoăn, đặc biệt là với những người mà đang chuẩn bị xây dựng cho mình một cái không gian sống thì rất cần một cái điều đó là như anh đã chia sẻ, đó là một cái sự phối hợp nhịp nhàng giữa chủ nhà, kiến trúc sư và cả đơn vị thi công. Xin được cảm ơn anh rất nhiều ngày hôm nay đã dành thời gian để giới thiệu đến tất cả quý vị khán giả không gian của một căn biệt thự đã được biến thành một resort mini rất là dễ thương như thế này. Và kính thưa quý vị, giờ đây chúng ta sẽ cùng tiếp tục tham quan không gian sống này quý vị nhé. Về mặt bằng bố trí, kiến trúc sư đã thiết kế toàn bộ ngôi nhà theo hình chữ R với ý đồ là ngôi nhà nửa kín, nửa hở, giúp thông thoáng và chiếu sáng tự nhiên, gần như tuyệt đối cho ngôi nhà. Phần bụng của chữ R là khoảng sân trong khá rộng với hành lang bao quanh. Ở giữa hai nét cánh của chữ R là hồ bơi.
Đây được chọn là phần cảnh quan trung tâm, nơi mà phòng ngủ, phòng khách, phòng ăn đều hướng tầm nhìn ra đó. Do được kẹp giữa hai khối nhà, hồ bơi trở nên kín đáo, phù hợp với phong cách của người Á Đông. Tại đây, gia đình có thể tha hồ vui chơi, mở tiệc ven hồ mà không lo ngại người ngoài nhìn ngó. Dáng vẻ của ngôi biệt thự khi nhìn từ bên ngoài trông rất cứng cáp, mạnh mẽ, nhưng lại hòa mình vào thiên nhiên bởi gam màu chủ đạo là trắng tinh khiết và được nhấn bằng tông màu gỗ nhân tạo. Kiến trúc của căn biệt thự được thiết kế theo phong cách hiện đại, có sự kết hợp hài hòa với phương pháp chống nóng của kiến trúc nhiệt đới đặc thù. Để giảm nhiệt cho ngôi nhà, ngoài việc trồng rất nhiều cây xanh, thảm cỏ, kiến trúc sư đã áp dụng nguyên lý lấp đệm không khí, cách nhiệt bao quanh công trình bằng cách đưa các mái che console ra xa, chỗ vươn dài nhất đến 3,5 mét. Với quy mô 6 phòng ngủ, một phòng chiếu phim, thư giãn hát karaoke, một phòng xông hơi và một hồ bơi lớn, ngôi biệt thự Dũng Sương trên đồi tại Lấy Thiêu, Bình Dương thực sự là không gian lý tưởng mà mọi người mơ ước. Phòng khách và bếp được thiết kế hiện đại với đồ nội thất cao cấp, tông màu trắng sang trọng. Từ không gian phòng khách và bếp đều có thể nhìn ra khuôn viên sân vườn và hồ bơi nhờ những mảng gương lớn. Mỗi căn phòng ngủ đều là những không gian mở hướng ra sân vườn và hồ bơi, giúp không gian thêm gần gũi với thiên nhiên